Quả gì đây ba? Thạch à? Wow. Ui giời. Ui.
แต่xinh đẹp thế. อันนี้จะไม่ Thơm thế. Uống chi đi để làm đấy. không hai mình biết Cà tóc. Đang ngồi thì nó bốc khóc. mẹ có con kiến Mà đeo xem nào. Wow, xinh gái quá đi. mẹ có một con nện này Nhìn đâu. con nện đây này nện nhỏ lắm nhưng mà nó béo ở đừng có sợ con này nha, con này nó cắn đấy. Con nào? Con nhện Con nhện á? con nhện nhỏ nó cắn Dạ. nhưng mà nó đánh đấy, Đánh cho á? nó đánh cho xong rồi chảy máu đâu. Ô, nắng quá mẹ ơi. Lười ấy, không được đi nữa. Không có quần áo thay đâu nhé. Vào đây. Ông hai Mai cái gì? Wow, con gái giỏi thế. Con gái ngon thế à? Uống nước nữa à? Mát thế. Ăn còn mát thế. Quạt sao ra? Đi, quạt cho mẹ mát đi, nóng ạ. Có tí thế. Tóc đây. Tóc trên đầu có hoa. Cái này. Mai kia lớn bắn luôn ta nhé. Đi bắn không? Này, đi đằng nó sẽ bắn luôn ta nhé. ta đâu hả? Không. Ba mình mua cái chùm tai đeo, rồi đeo hết. Đâu gì cả. Ui, xinh đẹp thế. Nó công chúa thế. Con kia em sao? Đúng rồi. Nó quạt đi, quạt đi. Không quạt như thế là quạt sai.
kìa, đón ba đi, ba có gì đón kìa. À, ba về. Cung này. Đấy. Về thôi. Ở đây là quả đấy. Ôi, cô cùng đón ba này. Cái này anh để bên này nhá. Nước ở bên đấy đấy, tí cho anh ạ. Ở đây coi. Ở về đây. Không ngon. Đây là cái gì Nhà về mẹ. Sao bà? Kìa. Ôi ơi giá rồi. Cu, đây này. Cu đây này. Yêu em thôi. Cu yêu em này. Yêu em thôi. Vui như lùng mơ. Cu sang đây. Đây bên thẳng. Lấy quả gì về đón này? Ôi, quả gì đây ba? Thế mang ra đây ăn. Ở bên đấy cũng được. Không bẩn đâu. Rồi, không bẩn đâu. Đây này. Hả? Có xem đi thôi. Quả này ăn có thử phần gốc. Con muối đốt con gà. Ngon lắm. Ngon lắm, mẹ ăn thôi. Ra ngọt. Nhau rồi đây. Con gì đấy? Bạn tay ba còn lông chó. Ngon nhá. Vả ngon nhá. Ăn đấy. Vả quá. Ngon. Để con chè. Con ăn không ngon lắm. Con ăn là vậy. Như cá hạch. Ngon, ăn đi. Rồi đi bé. Đây này, ăn ở chỗ này này. Thế nào? Bụi nào? Bụi đâu? Nào, thử nào, thử nào. Rồi. Rồi, hết rồi. Thôi ăn miếng nhỏ đi. Miếng nhỏ nhé. Quá. Ba ăn thì ngon lắm. Bảo ăn còn gì cho bà ăn rồi. Rồi bà thêm. Ôi, tí về bôi thuốc tiếp nha, để con khỏi phải đi đằng xem chưa. Mẹ không đau đâu. Ừ. Sao bà lấy tay nhá. Dạ. Con không đau. Không đau bao giờ. Đấy, cái này cũng sắp thối ra đấy. Đâu, ở đâu? Ui, tí lấy đi cho con chim ăn với nhé. Cho con chim ăn. Cho con chim ăn quả. Con chim buồn không có gì ăn. Dạ. Nhưng nó kêu ấy. Kêu mình ăn nhé, nó bảo đói, đói, đói. Không. Đúng không? Mẹ giống nhau chưa? Dạ. Ngon thôi. Chanh hết cả tú cơ. Mẹ ăn cái này giống thằng ăn cái vịt cam. Vịt cam. Nhắm mắt đi ba ơi. Ba nhắm mắt. Vâng, thì đỏ cũng được. Ba phải nhắm mắt đi. Mẹ nhắm mắt rồi, mẹ nhắm mắt rồi. Gì nhỉ? Con đừng nhìn chứ. Vải đấy. Ba. Đây. Dạ. Đây là vịt vải. À. Ngon. Không trong rồi. Ô, tôi A rồi mà.
thỏ. Đây là con cá sấu này. Ba nhà mắt. Ba Wow, mẹ hơi nhỉ, hơi nhỉ. Trồng hoa gì vào đây nhỉ? Cái trồng hoa nào thấp thấp không? Mua này. Thì anh phải trồng mấy cái cây bằng giấy chổi. Cây nào anh? Hôm nay mang về ấy. Trồng vào đấy. Cho chị bạn. Làm gãy hay đi thì mình mua. Mấy thái. Đi để làm Làm vậy à? nhưng mà nó sẽ không có ngọt. Ra đúng rồi. Ra như này. Để sống. Cái nó ra mà, ra nhà phát nhiều lắm. Trên cây này đi nhỉ? Trên cây này đi con. Ôi. Ai ha? Nặng thế này. Không thì không. Này đó. Được chắc thế nhỉ? Đất ở ao. Xúc thế này. Cái trồng không có cái sợi đất.
Hả? Con của Aden thì gì thế? Mình đi xúc cái cát ở cái tấm. Ở đây nữa này. Đâu? Ở đây. Ở trên này. Em bốc vào. Em bốc.